Dịch song ngữ Việt Anh. Tối nay tôi sẽ đi xem phim. I'm going to the cinema tonight. Hoặc I'm going to the movies tonight. Lâu lắm rồi tôi không đi xem phim. I haven't been to the movies for a long time. I haven't been to the cinema for a long time. Bảo anh ấy đợi ở đây. Ask him to wait here. Ask him to wait here. Người đang đứng kế bên Peter là ai? Who's the one standing next to Peter? Who's the one standing next to Peter? Anh là người tôi ngưỡng mộ. You are the one I admire. You are the one I admire. Tôi không thích làm những gì mình bị buộc phải làm. I don't like doing what I'm forced to do. I don't like doing what I'm forced to do. Anh chỉ có thể đón taxi ở nơi đón taxi. You can only take a taxi at a taxi stand. You can only take a taxi at a taxi stand. Mặt ngoài của ngôi nhà cần phải được sơn lại. The outside of the house needs repainting. The outside of the house needs repainting. Hoặc the outside of the house needs to be repainted. The outside of the house needs to be repainted. Chúng tôi đã mất gần 6 tháng để xây ngôi nhà này. It took us nearly 6 months to build this house. It took us nearly 6 months to build this house. Khi cửa này được khóa, không ai có thể mở nó từ bên ngoài. When this door is locked, nobody can open it from outside. Mặt ngoài của ngôi nhà trông cũ kỹ, nhưng bên trong sạch sẽ và tiện nghi. The outside of the house looks old, but the inside is clean and comfortable. The outside of the house looks old, but the inside is clean and comfortable. Từ ngoài nên được sơn trắng. The
the outside wall should be painted white. The outside wall should be painted white. Khu vườn ở phía sau ngôi nhà. The garden is behind the house. Chiếc xe đang đậu bên ngoài nhà của ai? Whose is the car parked outside the house? Whose is the car parked outside the house?